Bắc Ninh là tỉnh bé nhất nhưng biển số to nhất. Bắc Ninh là một trong những tỉnh giàu nhất của Việt Nam. Bắc Ninh gắn liền với quan họ. Bắc Ninh không chỉ nổi tiếng với lịch sử mà còn là nơi sản sinh ra những nghệ sĩ tài năng, góp phần làm rạng rỡ văn hóa Việt Nam trên bản đồ nghệ thuật. Hai cái tên tiêu biểu nhất không thể không nhắc đến là Hòa Minzy và chú Xuân Hinh, những người con của Bắc Ninh mang đậm chất quê hương trong từng sản phẩm nghệ thuật. Bắc Linh. Ngoài ra, trong lịch sử khoa bảng Việt Nam, Bắc Ninh còn có hàng trăm tiến sĩ, danh thần, mỗi người mỗi tính cách, tài năng, đức độ, luôn góp phần to lớn trong việc xây dựng và bảo vệ đất nước. Bạn có biết được những cái tên nổi tiếng nào có quê ở Bắc Ninh hay không? Chào mừng các bạn đến với Bắc Ninh. Trước hết phải khẳng định, Bắc Ninh chính là tỉnh bé nhất của Việt Nam, với diện tích chỉ vỏn vẹn 822,7 km², nhỏ đến mức chiếm chưa đầy 0,15 diện tích của Việt Nam, và không có tỉnh nào bé như Bắc Ninh cả. Vậy thì diện tích của Bắc Ninh sẽ như thế nào khi mà không chỉ so sánh với các tỉnh mà là so sánh với những huyện lớn của Việt Nam? Huyện Tương Dương là một trong những huyện lớn nhất của Việt Nam thuộc tỉnh Nghệ An. Huyện này rộng đến 2.800 km², tức là diện tích của nguyên huyện Tương Dương tại Nghệ An cũng đã gần gấp 3 lần rưỡi của tỉnh Bắc Ninh. Ở phía Bắc thì có huyện Mường Tè thuộc tỉnh Lai Châu, vùng Tây Bắc. Huyện này cũng có diện tích gần 2.700 km² và cũng gấp hơn 3 lần diện tích của tỉnh Bắc Ninh. Nằm giữa vùng núi rừng trùng điệp, Mường Tè là một trong những huyện xa xôi hẻo lánh nhất của nước ta, với hơn 100 km đường biên giới giáp Trung Quốc và Lào. Và nếu so sánh thì cũng chẳng cần đi đâu xa, ngay các bạn ở Bắc Ninh cũng tự tìm hiểu được. Gần Bắc Ninh một chút, đó là huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, hàng xóm của Bắc Ninh. Huyện này có diện tích 1.032,5 km², tức là lớn hơn tỉnh Bắc Ninh khoảng 1,25 lần. Lục Ngạn là huyện nổi tiếng với vải thiều và những vùng đồi núi rộng lớn. Nhưng đừng nghĩ vội, nhỏ mà lép vế. Bắc Ninh nhỏ thực sự mà có võ. Bắc Ninh nằm ở vùng đồng bằng sông Hồng Trù Phú, nơi đất đai rất là màu mỡ, không có đồi núi gồ ghề, chỉ có những cánh đồng trải dài thẳng cánh cò bay và những dòng sông lững lờ trôi. Vị trí của Bắc Ninh rất gần Hà Nội và cực kỳ thuận tiện. Đây là một cánh cửa nối thủ đô với vùng đất phía Bắc tràn đầy sức sống. Xung quanh Bắc Ninh là những người hàng xóm, đó là Bắc Giang ở phía Bắc, Hải Dương ở phía Đông, Hưng Yên ở phía Nam và Hà Nội ở phía Tây. Chưa hết, Bắc Ninh còn được thiên nhiên ưu ái ban tặng 3 dòng sông lớn, đó là sông Cầu, sông Đuống và sông Thái Bình. Nó không chỉ làm nên cảnh sắc thơ mộng mà còn là huyết mạch giao thương từ ngàn đời. Cầu xây xong, người ta mới gọi là sông Cầu. Những con đường xương sống của đất nước như là quốc lộ 1A, quốc lộ 18 hay là tuyến đường sắt cũng chạy qua Bắc Ninh, biến Bắc Ninh trở thành một nút giao thông trọng yếu của miền Bắc. Bắc Ninh nhỏ nhưng lại nằm ở giao lộ vàng, bảo sao từ thời xưa. Vùng đất Kinh Bắc đã là nơi hội tụ tinh hoa, nơi mà các thương lái, học giả, nghệ nhân đều muốn đặt chân đến. Còn ngày nay, có thể ví Bắc Ninh giống như một phiên bản Singapore của Việt Nam. Bắc Ninh không chỉ nhỏ về diện tích mà còn chật về dân số, với hơn 1,5 triệu người chen chúc trên mảnh đất này. Mật độ dân số của Bắc Ninh thì cao thứ 2 trên cả nước, chỉ thua mỗi thành phố Hồ Chí Minh. Người Kinh chiếm đa số, sống chan hòa giản dị nhưng ẩn chứa một nội lực phi thường. Người ta thường bảo Bắc Ninh là vùng đất địa linh nhân kiệt và điều này hoàn toàn đúng. Từ thời xa xưa, thời phong kiến, thời các cụ, nơi đây đã sản sinh ra một loạt những nhân tài vang danh sử sách. Người ta có câu: một giỏ ông đồ, một bồ ông cống, một đống ông nghè, một bè tiến sĩ, một bị trạng nguyên, một thuyền bảng nhãn. Tất cả đều từ Bắc Ninh mà ra. Bắc Ninh từng là nơi ghi dấu những tên tuổi lớn như Lê Văn Thịnh, trạng nguyên đầu tiên trong lịch sử Việt Nam, người mở đầu khoa thi nho học giữa triều Lý, hay như Nguyễn Đăng Đạo, vừa là trạng nguyên vừa là tể tướng, góp phần định hình triều đại nhà Lê. Tính sơ sơ, vùng đất Bắc Ninh khi xưa đã đóng góp hàng chục trạng nguyên, tiến sĩ, thậm chí nói đến là hàng trăm, một con số đáng nể trong một vùng đất nhỏ bé như vậy. Nhưng người Bắc Ninh không chỉ giỏi chữ nghĩa, họ còn khéo tay, cần cù và giàu sáng tạo. Từ bàn tay của những người nông dân, những người nghệ nhân nơi đây đã tạo ra những làng nghề nổi tiếng khắp trốn. Người Bắc Ninh cũng rất mến khách, gặp ai cũng nở nụ cười, sẵn sàng mời bạn một chén trà, kể cho bạn nghe những câu chuyện về quê hương của họ với niềm tự hào khó giấu. Chính cái chất ấy đã làm nên một Bắc Ninh không chỉ thông minh mà còn ấm áp và gần gũi. Và nếu để hỏi thứ gì nổi tiếng nhất với những người Bắc Ninh, thứ gì đặc biệt nhất, chắc chắn ai cũng sẽ trả lời, đó là văn hóa. Và đây là quê hương của dân ca quan họ, thứ âm nhạc ngọt ngào, sâu lắng đến mức UNESCO phải công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại từ năm 2009.
Nếu bạn nào quê Bắc Ninh, chắc chắn cũng sẽ nhận được một câu hỏi: bạn có biết hát quan họ hay không? Quan họ là một loại dân ca trữ tình đặc trưng của vùng Kinh Bắc xưa, khu vực nay thuộc tỉnh Bắc Ninh và một phần của Bắc Giang. Không giống như những bài hát thông thường, quan họ là nghệ thuật hát đối đáp giữa các cặp nam nữ được gọi là liền anh và liền chị. Nguồn gốc của quan họ thì vẫn còn nhiều tranh cãi, nhưng theo các nhà nghiên cứu, nó xuất hiện vào thời Lý khoảng thế kỷ 11 đến thế kỷ 12, khi vùng đất Kinh Bắc là trung tâm văn hóa và kinh tế của nước Đại Việt. Có giả thuyết cho rằng quan họ bắt nguồn từ những buổi lao động tập thể trên đồng ruộng hoặc từ các lễ hội cầu mùa của người Việt cổ. Dần dần, nó trở thành một hình thức trao duyên, một cách để trai gái bày tỏ tình cảm trong khuôn khổ lễ giáo nghiêm ngặt ngày xưa. Điều đặc biệt là quan họ không chỉ hát để chơi mà còn gắn liền với phong tục kết bạn giữa các làng. Nói đến quan họ, Bắc Ninh chắc chắn là cái tên được nhắc đến đầu tiên. Với 44 làng quan họ cổ, còn gọi là quan họ gốc, Bắc Ninh được xem là cái nôi, là trái tim của loại hình nghệ thuật này. Năm 2009, UNESCO đã công nhận dân ca quan họ Bắc Ninh là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại, một vinh dự lớn không chỉ cho Bắc Ninh mà còn cho cả Việt Nam chúng ta. Quan họ không phải là cứ hát to, hát dài là hay, mà phải hát cho mềm môi đỏ lưỡi, giọng trầm bổng, ngân nga như làn gió thoảng qua sông Đuống. Liền anh sẽ mặc áo the khăn xếp, liền chị mặc áo tứ thân, nón quai thao, nhìn vừa giản dị vừa duyên dáng. Mỗi lần hát quan họ ở Bắc Ninh, đặc biệt trong các lễ hội như hội Lim thuộc huyện Tiên Du vào quãng 12-13 tháng Giêng âm lịch, không khí như sống lại thời xưa, rộn ràng mà lại đậm chất văn hóa. Nhưng quan họ không chỉ có ở Bắc Ninh mà Bắc Giang cũng có. Bắc Giang là tỉnh sát bên, cũng thuộc vùng Kinh Bắc xưa. Bắc Giang tuyên bố mình có phần trong di sản này. Hiện nay, Bắc Giang có khoảng hơn 20 làng quan họ, tập trung ở những huyện như là Yên Dũng, Việt Yên và Hiệp Hòa. Bởi vì vào thời phong kiến, Kinh Bắc là một trấn lớn, bao gồm cả Bắc Ninh và Bắc Giang ngày nay. Sau nhiều lần chia tách hành chính, lần cuối cùng là vào năm 1997, khi Bắc Giang tách khỏi Bắc Ninh. Quan họ vẫn tồn tại ở cả hai nơi. Các nhà nghiên cứu cho rằng quan họ Bắc Giang và Bắc Ninh đều có chung nguồn gốc. Thỉnh thoảng, Bắc Ninh và Bắc Giang lại tranh cãi danh hiệu quan họ. Bắc Ninh thì bảo chúng tôi có 44 làng cổ được UNESCO công nhận, thế mới là chính thống. Bắc Giang sẽ phản biện, Kinh Bắc xưa là của chung, chúng tôi cũng có hơn 20 làng, quan họ là tài sản của cả hai. Thực ra, UNESCO ghi nhận dân ca quan họ Bắc Ninh vì Bắc Ninh là nơi lưu giữ nhiều nhất các giá trị gốc, nhưng không thể phủ nhận đóng góp của Bắc Giang. Nói cho vui thì quan họ giống như một đứa con chung của hai tỉnh, mỗi nơi nuôi dưỡng theo một cách riêng, và cả hai đều có quyền tự hào về quan họ. Bắc Ninh còn là vùng đất của trăm nghề. Những làng nghề Bắc Ninh đã nổi danh toàn nước. Mỗi làng đều mang một bản sắc riêng. Đó là làng rèn Đa Hội với tiếng búa đe vang vọng, tạo những con dao sắc bén như lời thề. Làng gỗ Đồng Kỵ với những món đồ nội thất tinh xảo, từng đường nét như một tác phẩm nghệ thuật. Làng đúc đồng Đại Bái, nơi những chiếc chuông, tượng đồng mang âm hưởng thiêng liêng. Và không thể thiếu làng tranh Đông Hồ, cái tên đã đi vào bao thế hệ với những bức tranh gà lợn. Tranh Đông Hồ, gà lợn nét tươi trong, màu dân tộc sáng bừng trên giấy điệp. Dù ngày nay, nhiều nghề đang mai một, nhưng người Bắc Ninh vẫn kiên trì gìn giữ, như giữ lại một phần linh hồn của tổ tiên. Tâm linh cũng là một phần không thể thiếu trong văn hóa Bắc Ninh. Chùa Phật Tích, ngôi chùa cổ từ thời Lý, nổi tiếng với tượng Phật A Di Đà bằng đá lớn nhất Việt Nam, cao hơn 3 mét, là quốc bảo hiếm có. Chùa Bút Tháp lại gây ấn tượng với tượng Quan Âm nghìn mắt nghìn tay, được tạc từ thế kỷ 17, mang vẻ đẹp vừa huyền bí vừa thanh thoát. Những công trình này không chỉ là nơi thờ tự, mà còn là minh chứng cho tài hoa và tâm hồn của người Kinh Bắc. Bây giờ, hãy chuyển sang một khía cạnh giúp Bắc Ninh nổi bật giữa cả nước, đó là kinh tế. Bạn có tin nổi không? Tỉnh Bắc Ninh nhỏ nhất cả nước, nhưng lại là một con hổ của kinh tế Việt Nam. Năm 2023, GDP của Bắc Ninh đạt hơn 248.000 tỷ đồng. Thu nhập bình quân đầu người thì thường chỉ đứng sau thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội. Kim ngạch xuất khẩu thì thường đứng ở trong top đầu toàn quốc, vượt xa hàng loạt những tỉnh lớn khác. Bắc Ninh nhỏ mà có võ, đúng là rất đáng nể. Bí quyết nằm ở đâu? Bí quyết đầu tiên nằm ở vị trí chiến lược của Bắc Ninh, nằm gần Hà Nội và nằm ở khu vực trọng điểm của tam giác kinh tế Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh. Thứ hai là các khu công nghiệp hiện đại như là Yên Phong, Quế Võ, Tiên Sơn, nơi quy tụ những ông lớn như là Samsung, Canon, Foxconn.
Riêng Samsung đã biến Bắc Ninh trở thành nơi sản xuất lớn nhất ở Đông Nam Á của họ, chiếm gần 60% giá trị xuất khẩu của tỉnh. Đầu tư nước ngoài FDI đổ vào đây cũng thường dẫn đầu cả nước. Nhưng không chỉ có công nghiệp, Bắc Ninh vẫn còn giữ được thế mạnh từ nông nghiệp và làng nghề truyền thống. Những cánh đồng lúa xanh mướt xen lẫn những nhà máy hiện đại tạo ra bức tranh kinh tế và truyền thống, tất cả đều đan xen nhau. Nhỏ mà mạnh, Bắc Ninh đúng là một hiện tượng trong bản đồ kinh tế Việt Nam. Như vậy các bạn có thể thấy, Bắc Ninh tuy nhỏ nhưng lại chứa đựng một sức sống mãnh liệt, một bản sắc đậm đà, một tầm vóc kinh ngạc. Từ vị trí địa lý đắc địa, từ con người tài hoa, từ văn hóa phong phú, từ kinh tế mạnh mẽ đến những cái nhất vang danh, tất cả làm nên một Bắc Ninh vừa khiêm nhường vừa kiêu hãnh. Nếu có dịp, hãy một lần đặt chân đến Bắc Ninh, nghe quan họ bên dòng sông Đuống, ghé thăm chùa Phật Tích, hay đơn giản là ngắm nhìn những làng nghề đang sống động từng ngày. Có lẽ bạn sẽ yêu Bắc Ninh. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này về Bắc Ninh, Bắc Linh. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.